Chiều hôm ấy, trời miền Sơn Cước bỗng đổ mây đen, gió hun hút lùa qua rặng tre xào xạc. Trên ngọn đồi thoai thoải, ngôi chùa Tịnh An hiện ra sừng sững với mái ngói cong, tường vàng uy nghi giữa nền trời xám. Tiếng chuông chùa ngân vang, nhưng thay vì mang lại cảm giác thanh thản, âm thanh ấy lại như vọng xuống từ nơi xa xăm lạnh lẽo. Trụ trì chùa là Đại Đức Minh Trí, một người nổi tiếng giữ giới nghiêm khắc, tiếng tăm lan khắp vùng. Người dân ai cũng kính trọng ông, nhưng trong lòng nhiều kẻ vẫn thì thầm rằng ngài quá xem trọng hình thức và hạng người lui tới. Trong những buổi lễ lớn, khách quý, quan chức, thương gia thường được mời ngồi hàng đầu, còn người nghèo thường bị xếp tận góc sân, xa khỏi chính điện. Chiều nay, khi cổng chùa chuẩn bị khép lại, một bóng dáng lạ xuất hiện giữa con đường đất lầy lội. Một người phụ nữ gầy gò, tóc rối ướt mưa, quần áo giá chằng giá đục, đang dắt tay một đứa bé chừng 6 tuổi. Đứa bé xanh xao, đôi chân trần lấm đầy bùn đất, thi thoảng ho khan. Bước tới cổng, người mẹ chắp tay, giọng run run: "Bạch thầy, xin cho mẹ con chúng con được vào trú mưa một đêm, và xin chút cơm để qua bữa." Cơn gió lạnh quất vào manh áo mỏng, làm hai thân hình càng thêm tội nghiệp. Thế nhưng từ ánh mắt của người giữ cổng đã lóe lên tia khó chịu. Phần 2. Sự từ chối và khinh bỉ. Người giữ cổng, một chú tiểu lớn tuổi hơn các tiểu khác, vốn là người thân tín của trụ trì, liếc từ đầu đến chân hai mẹ con, rồi nhíu mày như thể sợ mùi nghèo sẽ làm ô uế cổng chùa. Hắn khoát tay: "Chùa là chốn thanh tịnh, không phải nơi chứa ăn mày. Đi đi, đừng đứng đây làm bẩn cửa Phật." Người mẹ cúi đầu, giọng khẩn khoản: "Chúng con đi đường xa, lại gặp mưa, chỉ xin một chỗ khô ráo để qua đêm. Sáng mai sẽ rời đi ngay, xin thí chủ mở lòng từ bi." Chú tiểu cao mặt, định xua tiếp thì tiếng nói khàn nhưng rõ vang từ sau lưng: "Có chuyện gì mà ồn ào ngoài cổng?" Trụ trì Minh Trí bước ra, dáng người cao gầy, tay lần chuỗi tràng hạt. Ánh mắt ông quét qua hai mẹ con, chỉ một thoáng, nhưng lạnh lùng như gió quét qua lá khô. Chú tiểu vội cúi đầu bạch lại: "Bạch thầy, chỉ là hai kẻ ăn mày, muốn vào trú mưa trong chùa." Vì trụ trì gật nhẹ, nhưng là cái gật của một người vừa xác nhận điều không cần nghe thêm. Ông tiến lên một bước, giọng dõng dạc: "Chùa là chốn tu hành thanh tịnh, người dơ giấy, lang thang ngoài đời, nếu cho vào, e sẽ làm mất sự yên tĩnh và thanh khiết nơi cửa Phật." Người mẹ ngẩng lên, đôi mắt nhòa nước mưa, nhưng không đáp lại lời nào. Đứa bé níu chặt tay mẹ, đôi môi run run. Thấy họ vẫn đứng yên, trụ trì nhíu mày, quay sang chú tiểu: "Khóa cổng lại, đừng để ai ngoài kia quấy nhiễu nữa." Tiếng khóa sắt khép lại lạnh lùng, át cả tiếng mưa rơi. Hai mẹ con đứng trân ngoài cổng, gió lạnh luồn qua manh áo rách, mưa quất vào mặt như từng nhát roi buốt giá. Phần 3. Dấu hiệu kỳ lạ khi hai mẹ con rời đi. Tiếng khóa cổng vừa vang lên, người mẹ khẽ cúi đầu, đôi môi mấp máy như thì thầm một lời gì đó, nhưng không phải lời oán trách. Chỉ có đứa bé vẫn ngoái đầu nhìn vào trong, ánh mắt long lanh như chứa một thứ ánh sáng kỳ lạ giữa màn mưa xám xịt. Gió bỗng nổi lên từng cơn, làm chiếc áo rách của người mẹ bay phần phật, lộ ra một vạt áo trắng bên trong sạch sẽ đến lạ, dường như không dính chút bùn đất nào. Nhưng rồi, khi gió lặng, vạt áo ấy lại biến mất, chỉ còn tấm áo giá chằng giá đục như ban đầu. Một vài Phật tử trú mưa dưới mái hiên thấy cảnh ấy, bất giác dừng tụng kinh, mắt dõi theo. Một bà cụ buột miệng: Sao ta ngửi thấy mùi hương sen giữa trời mưa thế này?" Hai mẹ con bước chậm rãi xuống bậc đá, bàn chân nhỏ bé của đứa bé in lên vũng nước những dấu tròn trịa như cánh sen, rồi loang ra tan biến chỉ sau vài giây. Mưa nặng hạt hơn, màn nước mờ mịt nuốt lấy bóng dáng họ. Lạ thay, dù gió tạt mạnh, những giọt mưa rơi quanh hai mẹ con lại như không chạm vào đầu họ, cứ tách sang hai bên như bị một luồng khí vô hình che chở. Một Phật tử trẻ tuổi run run khẽ nói: Người bình thường sao lại có dáng đi thế kia, giống như đang bước trên mây." Nhưng chẳng ai dám nói to, bởi ánh mắt nghiêm nghị của trụ trì vẫn dõi theo, cho đến khi bóng họ hoàn toàn khuất hẳn ở cuối con đường làng. Phần 4. Điềm báo trong đêm. Đêm hôm ấy, mưa đã tạnh, nhưng trời vẫn âm u, mây dày đặc che kín trăng. Chùa Tịnh An chìm trong tĩnh lặng, chỉ còn tiếng côn trùng rã rít và tiếng gió khe khẽ lùa qua kẽ cửa. Trụ trì Minh Trí ngồi một mình trong phòng, châm nến tụng kinh khuya.
Dù miệng đọc từng câu kệ, tâm ông lại không thể tĩnh. Hình ảnh hai mẹ con bị đuổi đi cứ chập chờn trong đầu như bóng nước lay động. Ngọn nến bỗng phục tắt, căn phòng tối om. Ông vội châm lại, nhưng lửa bật lên liền tắt, như thể có một bàn tay vô hình dập xuống. Không gian chợt trở nên lạnh lẽo khác thường. Mệt mỏi, ông dựa lưng vào tường, thiếp đi lúc nào không hay. Trong mơ, ông thấy mình đang đi lạc trong một vùng đất đỏ rực như than hồng. Dưới chân là tro nóng bỏng, xung quanh là những tiếng kêu than ai oán. Từng cánh tay gầy guộc, cháy xém vươn ra, bấu vào áo ông, giọng khàn khàn trách móc. Sao người không mở lòng cứu khổ. Ông hoảng loạn gỡ từng bàn tay, chạy mãi, cho đến khi phía trước hiện ra một người phụ nữ mặc áo trắng, bế trên tay một đứa trẻ. Ánh sáng dịu dàng nhưng rực rỡ tỏa ra từ thân thể bà, xua tan bóng tối và lửa đỏ. Bà nhìn ông bằng đôi mắt từ bi nhưng nghiêm nghị, giọng nói vang lên như vừa gần vừa xa. Người tu hành, nếu chỉ mở cửa cho kẻ giàu, đóng cửa với kẻ khổ, thì dù kinh có tụng ngàn câu, cũng chỉ là tiếng gió. Cửa chùa không mở lòng, là cửa đã khóa với chính mình. Ông muốn quỳ xuống, nhưng đôi chân như bị đóng chặt xuống đất. Chỉ kịp thấy đứa bé trong vòng tay bà khẽ đưa tay về phía mình, nở nụ cười hiền lành. Một tiếng sấm chát chúa vang lên, ông choàng tỉnh. Toàn thân ướt đẫm mồ hôi, tim đập thình thịch. Ngoài kia, chuông chùa vang lên 3 tiếng trầm đục, âm thanh nghe nặng nề hơn bất cứ đêm nào. Phần 5. Sự thật hé lộ. Sáng hôm sau, trời vẫn âm u, sương mù phủ kín con đường dẫn lên chùa Tịnh An. Trụ trì Minh Trí thức dậy với cơn mệt mỏi nặng trĩu, giấc mơ đêm qua vẫn rõ mồn một như vừa mới diễn ra. Ông không muốn tin đó là điềm báo, nhưng cảm giác bất an như một bàn tay lạnh lẽo bấu vào tim. Trong lúc ông ngồi uống trà tĩnh tâm, một nhóm người dân địa phương đến chùa dâng hương. Vừa đặt chân lên sân, họ bắt đầu bàn tán rì rầm. Một người đàn ông trung niên nói với giọng đầy ngạc nhiên. Kỳ lạ lắm, hôm qua trời mưa to, tôi thấy hai mẹ con đi về hướng cổng làng. Nhưng chỉ một lát sau, nhìn lại thì chẳng thấy đâu nữa. Đường làng lúc ấy toàn bùn, mà vết chân họ để lại cũng biến mất. Một bà cụ tóc bạc chống gậy, mắt mù lòa, đứng ngoài hiên nghe vậy liền khẽ cười. Các người không nhận ra sao? Đêm qua, khi mưa đổ, mùi hương sen tỏa khắp xóm này. Cái hương ấy, đời tôi chỉ ngửi được khi Bồ Tát Quán Thế Âm hiện thân. Câu nói khiến tất cả lặng đi. Một thanh niên phụ lễ trong chùa bỗng nhớ ra, lúc hai mẹ con rời cổng, trên dũng nước mưa có in dấu như cánh sen tròn trịa, nhưng chỉ vài giây là tan biến. Một người đàn bà khác, vốn ở gần cổng làng, dội thêm lời. Tôi còn thấy, giữa màn mưa, họ bước đi mà chẳng ướt sũng như người thường. Áo vẫn khô, tóc vẫn không dính nước. Lời kể nối tiếp lời kể, như từng nhát dao gõ vào tim trụ trì Minh Trí. Ông ngồi im, bàn tay vô thức siết chặt chuỗi tràng hạt. Giấc mơ đêm qua và những lời dân làng nói bỗng trùng khớp đến rợn người. Ông bắt đầu nhận ra, hai mẹ con hôm qua e rằng không phải phàm nhân. Và nếu thật là Bồ Tát, thì bản thân ông đã phạm một sai lầm không thể dung thứ. Phần 6. Kết cục nhân quả và sám hối. Chiều hôm ấy, trời bất chợt hửng nắng, nhưng ánh sáng vàng lại làm trụ trì Minh Trí thấy lòng mình nặng như đá. Ông không thể ngồi yên. Những lời dân làng kể cùng giấc mơ đêm qua cứ vang vọng mãi trong đầu, như tiếng chuông liên hồi gõ vào tâm can. Ông bước vào chính điện, thắp 3 nén hương, quỳ xuống trước tượng Quán Thế Âm. Khói hương cuộn lên mờ mịt, mùi trầm quấn lấy mũi, nhưng ông lại thấy mùi hương sen thoang thoảng. Bàn tay run rẩy, ông chắp lại, nước mắt rơi. Bạch Bồ Tát, kẻ tu hành này đã bị cái kiêu ngạo và chấp tướng che mờ mắt. Con đã đóng cửa chùa trước kẻ khổ nạn, quay lưng với người cần giúp. Nếu hôm qua thật sự là Ngài hiện thân, thì con đã phạm một tội không thể tha thứ. Ông cúi lạy sát đất, từng lời tụng kinh sám hối bật ra từ cổ họng như nghẹn lại. Tiếng mõ trong đại điện lúc ấy cũng chậm hơn, trầm hơn, như đồng cảm với sự ăn năn của ông. Ngày hôm sau, trụ trì Minh Trí cho mở cổng chùa suốt ngày đêm. Ông đặt một gian bếp nhỏ gần cổng, nấu cơm chay miễn phí cho bất kỳ ai, giàu hay nghèo, ghé qua. Ông cũng cấm các tiểu diện cớ giữ thanh tịnh để từ chối người khốn khổ. Tin ấy lan khắp vùng, người ăn xin, người hành khất, lữ khách đường xa, ai cũng tìm đến.
chùa Tịnh An dần trở thành chốn nương tựa cho những kẻ không nhà, là nơi bất kỳ ai cũng có thể tìm được chén cơm, bát nước và một mái hiên che mưa. Nhiều năm sau, người dân vẫn kể lại câu chuyện hai mẹ con rách rưới bị đuổi khỏi chùa và sự đổi thay của vị trụ trì sau đó. Họ tin rằng ngày hôm ấy, Bồ Tát Quán Thế Âm đã hóa thân để thử lòng người tu, và cũng để lại một lời cảnh tỉnh. Cửa chùa có thể đóng bằng then gỗ, nhưng cửa lòng mà khép lại trước nỗi khổ của người khác thì đã tự khóa đường về bến giác. Từ ngày mở cửa chùa cho tất cả mọi người, trụ trì Minh Trí như trở thành một con người khác. Ông không còn giữ khoảng cách cao ngạo, không còn phân biệt kẻ sang người hèn. Mỗi khi thấy một bóng dáng mệt mỏi dừng chân trước cổng, ông đều tự mình ra đón, rót chén trà nóng, hỏi han như người thân lâu ngày gặp lại. Ban đầu, một số Phật tử lâu năm trong chùa tỏ vẻ khó chịu. Họ thì thầm rằng người khất thực làm loạn chùa, phá sự thanh tịnh, nhưng trụ trì chỉ mỉm cười, đáp: thanh tịnh không nằm ở chỗ vắng người, mà nằm ở tâm không gợn bụi. Nếu cửa chùa chỉ mở cho kẻ giàu sang, thì ta đã biến Phật điện thành nơi tiếp khách, chứ không phải nơi cứu khổ. Lạ thay, từ khi ông thay đổi, không khí trong chùa như cũng đổi khác. Chuông ngân vang nghe trầm ấm hơn, tiếng tụng kinh như nhẹ nhàng chạm vào lòng người. Những kẻ lang thang ghé vào, có người chỉ ở lại một bữa cơm rồi đi, có người xin được quét sân, trồng rau để báo đáp. Một buổi sáng, khi đang tưới hoa sen ngoài hồ, ông chợt nghe thoảng trong gió mùi hương sen thanh khiết, mùi hương năm ấy khi hai mẹ con rách rưới rời đi. Ông đứng lặng hồi lâu, lòng dâng lên một niềm biết ơn sâu sắc. Ông biết Bồ Tát đã tha thứ. Ngày cuối hạ, khi nắng vàng trải dài khắp sân chùa, trụ trì Minh Trí đang ngồi dưới gốc bồ đề thì bỗng thấy từ xa một người phụ nữ mặc áo trắng, dắt theo một đứa bé, chậm rãi đi về phía cổng. Ánh sáng buổi sớm rọi lên họ, khiến bóng dáng như được phủ một lớp hào quang mờ ảo. Ông vội đứng dậy bước ra, nhưng chỉ mới đi được vài bước thì chớp mắt, bóng hai mẹ con đã tan vào khoảng không, để lại trong gió thoảng mùi hương sen tinh khiết. Minh Trí đứng lặng, nước mắt trào ra, chắp tay khẽ niệm: Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Tiếng chuông chùa vang lên ngân dài, như một lời chứng giám cho sự thức tỉnh trọn vẹn của một tâm hồn từng khép kín, nay đã mở ra bao la như cánh cửa Phật. Bạn nghĩ sao nếu một ngày Bồ Tát Quán Thế Âm hiện thân ngay trước mắt, nhưng chúng ta lại không nhận ra? Câu chuyện hôm nay không chỉ là lời nhắc nhở cho người tu hành, mà cho tất cả chúng ta đừng để lòng mình đóng kín trước nỗi khổ của người khác. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện này chạm đến trái tim, hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của mình. Và đừng quên follow để đón xem những câu chuyện nhân quả khác. Biết đâu, bài học tiếp theo lại chính là điều bạn đang cần nghe.